chào mừng các bác đã quay trở lại với kênh Anh Tuấn Khuyến Nông. Nhân dịp đầu năm mới, em xin được chúc các bác thật nhiều sức khỏe, trồng trọt thì hiệu quả, chăn nuôi thì gặp nhiều thắng lợi. Trong thời gian qua, chủ đề nuôi ốc nhồi đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của các bác, các anh, các chị. Nhiều bà con mới bước chân vào nuôi con ốc nhưng chưa lựa chọn cho mình được phương thức nuôi phù hợp. Vì vậy hôm nay em xin được chia sẻ cùng bà con phương thức nuôi ốc trên tráng lưới để bà con cùng tham khảo. Phương pháp này hiện đang áp dụng khá phổ biến trên địa bàn tỉnh Phú Thọ. Nhiều hộ dân đánh giá phương pháp này dễ làm, chi phí đầu tư không quá cao, hiệu quả lâu dài. Để hiểu rõ hơn, tập này em xin được đánh giá những ưu, nhược điểm của phương pháp nuôi ốc trên tráng lưới. Về ưu điểm. Thứ nhất, giải quyết vấn đề ao nuôi ốc có mực nước quá sâu. Ao của tôi rất sâu, ao sâu những 3 mét cơ, chứ không phải là như các ao khác bảo là 80 phân hoặc là 1,2 mét. Tôi vẫn thấy là nó sống được bình thường. Như chúng ta đã biết, ốc nhồi sống và tìm kiếm thức ăn chủ yếu trên tầng nước mặt, chỉ khi gặp yếu tố bất lợi của thời tiết như nhiệt độ quá cao hoặc quá thấp, hay khi gặp tác động của ngoại lực thì ốc mới chìm xuống đáy, đó chính là cơ chế tự bảo vệ của ốc. Vậy nếu ao quá sâu, khi không có vật bám, ốc sẽ bị chìm xuống đáy. Tầng đáy có lượng oxy thấp và là nơi tích lũy nhiều mùn bã hữu cơ. Trong quá trình phân hủy sẽ sinh ra các khí độc, nếu tiếp xúc với khí độc trong thời gian ngắn, ốc sẽ bơi yếu, chậm chạp dễ tổn thương và nhiễm bệnh, và nếu ở tầng đáy quá lâu, ốc sẽ có nguy cơ bị chết hàng loạt. Vì vậy nuôi ốc trên tráng là phương pháp giúp giải quyết vấn đề ao nuôi ốc có mực nước sâu trên 2 mét. Thứ hai, giúp phân bố đều mật độ ốc trên toàn bộ diện tích mặt nước ao. Thông thường trên những ao có diện tích lớn, ốc sẽ thường sống tập trung ở khu vực ven, quanh bờ ao. Nơi đó thuận lợi cho quá trình ốc tìm kiếm thức ăn và sinh sản, từ đó gây lãng phí diện tích mặt nước và làm chất lượng nước trong ao không đồng đều. Vì vậy để ốc sinh trưởng phát triển tốt, cần phân bố mật độ ốc đều trên toàn bộ diện tích mặt nước ao. Khi nuôi ốc trên tráng sẽ giúp bà con giải quyết vấn đề trên. Thứ ba, nuôi ốc trên tráng áp dụng hệ thống phao nâng sẽ giúp mực nước nuôi ốc luôn luôn ổn định. Thứ tư, tráng lưới giúp bảo vệ ốc khỏi chuột và hạn chế các đối tượng thiên địch gây hại khác. Thứ năm, nuôi ốc trên tráng lưới giúp bà con dễ dàng quan sát, theo dõi tình trạng phát triển của ốc, từ đó đưa ra các biện pháp tác động kịp thời và hiệu quả nhất. Thứ sáu, nuôi ốc trên tráng giúp bà con dễ dàng quản lý, cho ăn, lọc ốc, loại bỏ ốc nhiễm bệnh, thu gom trứng để ấp nở. Thứ bảy, giai đoạn trứng mới nở, ốc con được ươm nuôi trong tráng, sẽ đảm bảo tỷ lệ nuôi sống đạt cao nhất. Ốc dễ dàng phân loại theo từng lứa tuổi khác nhau, thuận lợi cho quá trình nuôi hay xuất bán con giống. Cuối cùng khâu thu hoạch ốc thương phẩm hết sức dễ dàng, nhanh gọn và hiệu quả. Về nhược điểm. Bên cạnh những ưu điểm thì phương pháp này vẫn tồn tại một số nhược điểm nhất định. Thứ nhất, tốn thêm chi phí đầu tư làm tráng lưới. Thứ hai, yêu cầu kỹ thuật nuôi cao hơn. Thứ ba, ốc tập trung mật độ cao trong tráng, chúng dễ bám víu, co cụm thành đống lớn và chìm xuống đáy, từ đó dễ xảy ra hiện tượng ốc chết chìm. Vì vậy khi nuôi ốc bằng phương pháp này, bà con cần thả con giống đảm bảo mật độ, làm đáy tráng thật phẳng, không để hiện tượng đáy tráng trũng giữa. Thứ tư, phương pháp giữ ốc qua đông trên tráng lưới, tỷ lệ hao hụt sẽ cao hơn so với phương thức giữ ốc qua đông bằng cách tháo cạn nước hay phương thức qua đông trong nhà vòm ni lông. Đó là một số những ưu và nhược điểm của phương pháp nuôi ốc trên tráng. Hy vọng qua video bà con có thể lựa chọn cho mình được phương thức nuôi ốc phù hợp. Nếu có bất kỳ thắc mắc hay câu hỏi gì, bà con có thể để lại dưới phần bình luận. Cảm ơn bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại bà con.